Chào các bạn, mình là Vĩ Crypto và đây là Trong bài hướng dẫn ngày hôm nay, chúng ta sẽ học cách cài đặt email trên laptop và trên điện thoại di động. Chào các bạn, trong bài hướng dẫn ngày hôm nay chúng ta sẽ học cách cài đặt Gmail của chúng ta trên MacBook và trên điện thoại di động. Trước tiên chúng ta sẽ cài đặt trên MacBook trước. Chúng ta hãy vào phần mềm email có sẵn trong MacBook. Chúng ta chọn Google, Continue, nhập địa chỉ Gmail, Next, nhập password của email, Next, chọn Contact, Calendar và Notes, Done. Như vậy là chúng ta đã cài đặt thành công Gmail của chúng ta trên macOS. Tiếp theo tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng cơ bản trên phần mềm email của macOS. Đây là hộp thư đến, nơi mà các bạn sẽ nhận được tất cả những email đến địa chỉ Gmail của các bạn. Send là hộp thư đi. Để khởi tạo một email mới, các bạn vào File, New Message. Trong mục To, các bạn nhập địa chỉ email của người nhận. Subject là tiêu đề của email. Dưới này các bạn gõ nội dung của email. Khi các bạn đã soạn thảo nội dung xong, các bạn bấm vào biểu tượng Send Message. Các bạn có thể thấy là email mình vừa soạn thảo đã nằm trong thư đi địa, có nghĩa là email của chúng ta đã được gửi thành công. Và tiếp theo đây tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách cài đặt Gmail trên điện thoại. Các bạn mở điện thoại iPhone của các bạn lên, các bạn vào phần cài đặt, cuộn xuống tài khoản và mật khẩu, thêm tài khoản, chọn Google, nhập địa chỉ Gmail, bấm nút tiếp theo, nhập password của Gmail, bấm nút tiếp theo, chọn cả 4 mục mail, danh bạ, lịch và ghi chú, lưu. Quay trở về màn hình chính, chúng ta vào biểu tượng email trên điện thoại. Vậy là chúng ta đã cài đặt thành công địa chỉ Gmail của chúng ta trên điện thoại iPhone. Để tạo một email mới, chúng ta bấm vào biểu tượng ngay góc phải phía dưới màn hình. Chúng ta nhập địa chỉ email của người nhận trên mục đến, chủ đề của địa chỉ email và nội dung của địa chỉ email. Khi chúng ta đã soạn thành công, chúng ta bấm vào nút gửi. Vậy là email của chúng ta đã được gửi thành công. Trong bài hướng dẫn tiếp theo, tôi sẽ hướng dẫn cách các bạn cài đặt địa chỉ Gmail trên laptop Windows và trên điện thoại Android. Nếu các bạn có nhu cầu sử dụng laptop Windows và điện thoại Android thì các bạn hãy đón xem bài hướng dẫn tiếp theo của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy thích thì like, thấy hay thì share, còn thấy thú vị thì comment bên dưới nhé.